cái này đi nhá, tỉnh đâu tại thấy nhá tỉnh lại. Này, đây đây kiểu mưa. Trời nhìn nhớ sắp mưa rồi kìa. Tâm, cậu có đang mưa không? Không, mình cứ nghĩ trời nắng như vậy làm sao mà mưa. Mấy ngày cầm thì trời nó không mưa, đợi đến lúc không cầm thì nó lại mưa. Thấy cậu có cầm không? Đương nhiên là mình không cầm rồi. Trời như thế này chỉ có nước tắm mưa mà về thôi. Cậu đừng nói thế. Trời như thế này chứ mưa ngày đâu. Thôi mình về nhưng còn kịp. Câu nói chính phải. Ôi có vài giọt mưa rồi này. Ôi đồng đất kia. Đồng đất đâu mà đồng đất, từ lúc mưa hay có sớm xảy đến má. Ôi thế làm sao bây giờ? Nếu không trốn đi thì hai chúng mình sẽ hai con hẹp bay mất. Yên tâm, có tới đây. À, cậu thấy không? Ở đâu kia có cây, mình tới đó trốn đi. Thấy rồi, đi. Rồi chỉ có cây này hả? Được cậu không? Quá ổn đấy chứ. Cậu thấy không? Có cây này vừa to này, vừa cao, chắc chắn có thể đủ mưa về để xét được. Người ta nói xét chỉ đến ở chỗ trống thôi. Nghe cũng có lý. Em là ngồi đấy. Ra để tránh mưa với tránh xét thôi. Ngồi đấy thì nguy hiểm ở ngoài kia nữa. Đi sang hả đấy? Thôi, để xe thầy chờ đi về đã. Nhà thầy gần đấy lắm. Thì thầy giải thích pháp. Rồi, đúng lại thật nguy hiểm đấy. Sao là nguy hiểm bậc thầy? Có cây vừa to, tạm nào rồi. Chắc chắn có thể của lúc mưa và trong sạch tiến. Anh bị về là sai. Sạch thường định là những độ cao như cây cối của điện, và sạch là cái việc phóng điện của những đám mây ít điện tải dấu với nhau, và hay những đám mây với mặt đất, và hiện cái điện đó thì lên đến hàng triệu volt, rất là nguy hiểm. Không phải sạch là tư thế luôn hả thầy? Rồi đó, em hiểu như vậy là chết. Trong sạch nó có thể gây nguy hiểm đến tính mạng của anh. Rồi, kinh nghiệm của mình chính là cái hai rồi. Từ sự việc này, theo thể định được anh còn rất nóng kinh nghiệm về vấn đề đối phó với sạch đây. Đây sẽ đề nghị riêng của nhà trường cũng phương mặt khóa về vấn đề này. Đúng rồi đó thầy, để con con ai còn ai nữa. Còn em phải về đọc thêm về cái việc này, cái phong tránh của nó. Còn em sẽ tìm hiểu thêm ở bài 22 trên dòng điện trong tiết khí và có thể hiểu biết hơn, và em nhớ về đọc bài thật kỹ nhé. Vâng ạ. You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile, Tìm được bao nhiêu rồi? Mình tìm được một đống đây. Nếu thông tin mình kiếm cũng không thua cả câu đâu. Để xem mình kiếm được thi này. Sẽ là sự phóng điện xảy ra giữa các phân điện tích của những đám mây rông hoặc giữa đám mây rông và mặt đất. Theo nhiều nhà nghiên cứu, đám mây rông được tích điện là do các điện tích bị phân tích ra khi các hạt nước và hạt băng trong đám mây rông có sát vào nhau. Sau đó chủ yếu do đối lưu mà các điện tích dần dần hết về phía đỉnh đám mây, còn các phân tích điện âm về phần chân đám mây. Hai miền điện tích khác nhau của đám mây rông giống như hai bản của một tụ điện khổng lồ. Không khí ở giữa chúng là chất kích điện, lúc đầu ngăn không cho điện tích chạy lại gặp nhau và nâng danh hiệu điện thế giữa hai cực của bản tụ giữa phân chân đám mây rông và mặt đất tích điện. Do hưởng tĩnh điện cũng là một tụ điện với không khí kết điện nằm giữa hai bản tụ. Khi hiệu điện thế giữa hai bản tụ điện đủ lớn để đến thủng chất điện môi là không khí giữa hai bản thì có tia sét phóng qua. Còn xem mình kiếm này, đó là cái phong trọng về việc sạch đến. Thực tiên thì nhà cần có cổ thụ lôi.
khá là trong nhà. Khi ở trong nhà thì nên đứng xa cửa sổ, cửa ra vào các đồ dùng điện. Đến các chỗ ẩm ướt như bồn tắm, bể nước, vòi nước không nên dùng điện thoại trừ trường hợp rất cần thiết. Nên rút các vít cắm điện ra khỏi thiết bị điện trước khi dòng gây xảy ra, và nên tránh xa các vết trục điện với khoảng cách ít nhất là 1 mét. Cần rút anten ra khỏi tivi khi có giông. Còn nếu ở ngoài trời thì tuyệt đối không dùng cây cối làm chỗ trú mưa. Đến các khu vực cao hơn xung quanh, tránh xa các vật dụng kim loại như xe đạp, xe máy, hàng rào sắt. Nên tìm chỗ khô ráo. Nếu xung quanh có cây cao hơn thì nên tìm chỗ thấp, tìm vị trí cây thấp. Người ở vị trí càng thấp càng tốt. Tay ôm cổ, phần tiếp xúc của người với mặt đất là ít nhất phải nhón chân và không được nằm xuống đất. Đặc biệt không đứng thành nhóm người gần nhau. Được quá, chắc chắn bài học tới chúng ta sẽ dễ dàng nắm bắt. Đương nhiên rồi, còn phải là điểm cao nữa, cố gắng phát biểu nhiều nhé. Ok.